Xin chào các bạn, hôm nay là mình muốn cái tâm sự với các bạn là cái quá trình mà mình làm á, YouTube á, bắt đầu từ làm YouTube khoảng gần 1 năm nay. Thì nói chung lý do tại sao mà mình chọn làm YouTube thì là một trong những cái lý do là cái thứ nhất là khi mà dịch Covid đến á, thì là mình có ý định là sẽ làm video để lưu lại cái bài giảng để gửi cho các bạn học sinh á. Tại vì khi mình giảng qua rồi thì có nhiều bạn là không xem được, thử ra là mình muốn làm để cho các bạn lúc nào đó bạn muốn học lại, hoặc là có những cái phần mà nó khó quá đi thì khi mình giảng qua một lần các bạn không có hiểu thì các bạn có thể xem lại. Cho nên là cái mục đích đầu tiên là mình làm để lưu trữ cái dữ liệu học tập cho các bạn học sinh của lớp mà mình dạy ở trường. Nhưng mà sau một cái khoảng thời gian làm thì là mình quay trở lại hết dịch thì quay trở lại đi dạy. Thì nói chung là cái năm đó rất là bận, tại vì có nhiều điều nó mới lắm. Sau dịch thì mình phải báo cáo đủ thứ, cho nên không có thời gian để làm nữa, và mình bỏ cái kênh này qua một bên, thời gian cũng dài. Sau một cái thời gian thì là mình quyết định quay lại làm. Lý do là vì mình muốn tìm một cái gì đó để tăng thêm thu nhập ha, rồi cũng để lưu giữ lại những cái khoảnh khắc, những kỷ niệm của mình. Thì là khi mà mình quay lại mình làm thì tất nhiên cũng có nhiều khó khăn, là mình phải học lại từ đầu cái cách làm như thế nào để làm video, để xây dựng video, để thu hình, rồi để lưu dữ liệu, rồi để tăng cái lượt xem, rồi tăng cái thời lượng, vân vân. Có nhiều thứ phải học, và mình cũng hỏi bạn bè, những người đã từng làm rồi lên mạng để xem những cái video người ta hướng dẫn, thì học được rất là nhiều thứ để làm. Tuy rằng là chưa có đem lại cái kết quả gì, nhưng mà cũng là một cái sự phấn đấu nỗ lực không ngừng nghỉ, và thời gian mình bỏ ra làm thì rất là hạn hẹp, tại vì mình còn đi dạy nè, rồi tối về còn làm công việc nữa, cho nên là không có làm được bao nhiêu. Thì tất nhiên là nó cũng vẫn còn nhiều thiếu sót, và mình sẽ học hỏi từ từ. Thì nói chung là nó cũng khó, nhưng mà mình làm thì phải có cái tâm, tức là mình làm cái gì cũng vậy, mình phải bỏ thời gian ra để mình học và mình nghiên cứu, chứ không phải là cái công việc này là nó đáng buồn cười. Và mọi người khi mà nghe nói đến là làm YouTuber thì mọi người cũng hay cười lắm, nói hết cái gì làm đi làm cái đó. Nhưng mà đó là cái quan điểm cá nhân thôi, và mình cũng không có quan tâm, tại vì họ không có nuôi mình ha, họ không có nuôi mình, và mình không có quan tâm đến những cái lời nói đó. Và họ không có biết là mình phải phấn đấu, cố gắng, nỗ lực và bỏ ra nhiều cái thời gian, công sức như thế nào cho cái công việc của mình. Khi mình đã chọn rồi thì mình cố gắng, mình làm hết sức. Không được thì thôi, nhưng mà đây là một cái công việc thuộc về cá nhân, và khi mà mình làm thì mình phải sắp xếp thời gian, rồi mình cũng phải tâm huyết, chứ không phải là mình làm chơi thôi. Và mình phải nghiên cứu cách làm, học hỏi và cập nhật liên tục. Tại vì cái kiến thức mà làm YouTube thì nó sẽ thay đổi, và cái chính sách của YouTube nó cũng thay đổi theo cái thời gian, nó thay đổi hoài luôn. Và nó sẽ càng ngày càng khó, rất là khó để kiếm tiền. Và mình cũng không phải là người nổi tiếng, cho nên là bắt đầu làm thực sự là có rất nhiều khó khăn. Nhưng mà bản thân mình cũng muốn cho mình một cái khoảng thời gian là khoảng 3 năm để mình thử thách, học hỏi. Nếu làm không được thì thôi, mình có thể là chuyển sang cái lĩnh vực khác để mình làm. Mà thực sự là trong quá trình mình làm mình thấy cái YouTube này có nhiều cái hay, cái là mình có thể phát triển nhiều cái lĩnh vực. Tức là mình thì trong cái bản thân mình là mình có nhiều cái đề tài để mà làm, và nó quá nhiều đi, cho nên mình cũng chưa có quyết định được là mình sẽ làm thiên về một cái mặt nào đó. Nó là cái điểm mạnh của mình thì là mình làm nó dễ hơn, mà nếu mình đam mê, mình yêu thích thì mình làm dễ hơn. Nhưng mà thực sự là mình chưa tìm ra, mình đang gọi là cũng đang trong cái giai đoạn thử nghiệm thôi, để xem là cái người xem họ thích thú với cái dạng nào để mình quyết định là làm cái dạng đó luôn á. Thì bây giờ mình vẫn đang phân vân, có nhiều cái mảng mình làm thử đủ mảng luôn, và nếu cái mảng nào mình thấy hay và mình tâm huyết và mình cảm thấy nó hấp dẫn và nó không có buồn chán thì mình sẽ tiếp tục duy trì cái mảng đó. Và hiện giờ là mình làm cũng
gần năm rồi đó, gần 1 năm. Thì khi mình bắt đầu năm học mới đó thì tất nhiên là công việc nó nhiều và mình sẽ không có thời gian để làm nữa, nhưng mà sẽ cố gắng theo đuổi, cố gắng duy trì. Khi đã chọn cái gì thì mình làm cũng phải bỏ công sức ra mình làm, rồi cũng mong nhận được cái kết quả. Mặc dù là cũng khó, nhưng nó là cái của bản thân mình tự gây dựng nên, cho nên mình rất là tâm huyết với nó. Mà nếu như mình thành công thì rất là vui, mình có thể có thêm một cái nguồn thu nhập, và thứ hai là mình có một cái gì đó để gọi là thể hiện bản thân mình, và những cái gì mình làm được thì mình sẽ lưu vào đây, lưu vào cái kênh của mình, cá nhân của mình. Thì sau này khi có thời gian mình nhìn lại mình sẽ thấy rất là vui, vì những gì mà mình đã làm được ở cái tuổi là cũng khá lớn rồi. Thì chắc nhiều người sẽ không có chọn làm cái này, nhiều người sẽ chọn làm một cái gì đó gắn liền với cái chuyên ngành của họ đã học, nhưng mình lại rất thích cái lĩnh vực này, rất thích. Mà mình không có thích là dạy thêm các bạn học sinh thì mình cũng thích, nhưng mà tùy đối tượng ha. Và dạy ít thôi thì nó cũng vui, nhưng mà dạy nhiều thì bắt đầu là nó chạy theo cái đồng tiền này, nó rất là đuối và nó mất đi cái giá trị của cái nghề giáo viên, cho nên mình không có thích cái phần dạy thêm đó. Mà mình đã chọn làm cái này thì mình cố gắng hết sức mình và mong là sẽ mang lại cái kết quả tốt đẹp, mặc dù là rất là khó. Và mình cũng đang cập nhật kiến thức mỗi ngày mình sẽ học thêm một ít gì đó. Có thời gian thì mình lên mình xem cái kênh của Trần Sĩ Tâm cái anh chia sẻ rất là cụ thể và cập nhật kiến thức liên tục để mình làm. Thì mình học mỗi ngày khi nào ảnh có ra video mới thì mình lên mình xem, mình tranh thủ thời gian buổi tối trước khi đi ngủ thì mình xem, thay vì là mình lướt web, thay vì là mình xem Facebook, hay vì là mình xem các clip ngắn để mà giải trí, thì mình là đi học cách làm, chứ không phải là đây là một cái việc làm rất là nghiêm túc, chứ không phải là chơi là đáng để mọi người buồn cười đâu ha. Thì mọi người đừng có suy nghĩ như vậy, rất là tội cho những người làm YouTube, họ bỏ ra rất là nhiều công sức. Tại vì mình làm là cái dạng content, tức là mình tự sáng tạo, tự quay, chứ không phải là mình bắt chước copy của người khác. Mình làm cái gì có thật thì mình làm, mình chia sẻ, chứ không phải là mình sao chép. Cho nên là mình rất là tâm huyết với cái YouTube này. Mình hy vọng là mọi người nếu mà có ý định làm thì mình cũng nhiệt tình chia sẻ cách làm, rồi nhiệt tình chia sẻ những cái link để mọi người có thể học hỏi theo. Thì mình nghĩ là mỗi người nên có một cái gì đó của riêng mình để mình lưu giữ những cái dữ liệu và những cái khoảnh khắc mà cái tuổi trẻ mà mình đã từng trải qua, hay là cái thời gian mà mình đã từng cống hiến, đã từng cố gắng phấn đấu. Và sau này khi nhìn lại thì mình không cảm thấy hối tiếc vì mình đã không cố gắng hết sức, mình đã không tìm kiếm cái cơ hội ha. Khi còn trẻ thì mình phải cố gắng phấn đấu, để thời gian nó qua đi thì chúng ta không có cảm thấy cái thời gian đó nó không có ý nghĩa. Nhưng mà thời gian nó trôi qua mà không làm được cái gì hết thì cái cuộc sống mình nó mất đi cái ý nghĩa ha. Chúng ta đã không cố gắng vì cái tương lai của mình, thì mình cố gắng vì bản thân mình thôi. Bản thân mình cảm thấy mình sống có ý nghĩa, mình cảm thấy mình đã cố gắng làm hết sức, và những cái gì mà mình đã bỏ ra thì mọi người nhìn thấy là mình làm được cái gì, rồi mình đã cố gắng như thế nào đó, thì nó rất là có ý nghĩa đó. Thì mình muốn chia sẻ cái quá trình mà mình làm thì nó cũng có nhiều khó khăn, phải học hỏi và phải cập nhật liên tục. Và tất nhiên là những cái video đầu tiên nó sẽ có những cái lỗi mà không có đáng có, những cái lỗi mà lẽ ra là mình không có nên làm đó. Tức là mình qua cái quá trình mà xây dựng bao nhiêu cái video thì mình sẽ rút ra được cái kinh nghiệm, làm như thế nào cho nó mượt mà, cho nó không có vi phạm cái chính sách của YouTube. Thì mình quyết định làm cho tới cùng. Khi nào mà thất bại thì cũng không sao, vì mình không có mất mát gì hết. Chỉ là mình dành một ít thời gian làm rảnh của mình ra để mình làm, mình học
Qua quá trình mình học mình làm thì mình biết được nhiều thứ hơn. Cái cuộc sống, trong cuộc sống thì con người ta phải có một cái gì đó để mà phấn đấu, để mà cố gắng, thì cuộc sống nó mới có ý nghĩa, để chúng ta cảm thấy mình đã sống một cuộc đời xứng đáng nhé, xứng đáng. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Rồi nếu các bạn có muốn chia sẻ gì thì mình có thể ghi ở dưới phần bình luận á. Mình cảm ơn rất nhiều. Và nếu mà các bạn có thể thì các bạn có thể cho mình xin một cái đăng ký kênh ha, để giúp mình có thêm động lực để phấn đấu trong thời gian sắp tới. Rồi, cảm ơn và xin chào các bạn.